Rồi mời tất cả đại chúng ta ổn định chỗ ngồi, ngồi thật là ngay ngắn, thư giãn, thoải mái. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính thưa toàn thể đại chúng, tối hôm nay là ngày 10 tháng 4 năm 2016 và chúng ta có cái buổi tham vấn thứ 2 trong cái khóa tu học tịnh hóa thân tâm của chúng ta tại Pháp Quốc. Namo Sakyamuni Buddha, nous sommes à la deuxième soirée de notre session de purification. Il faut que phải đọc liền cái câu hỏi hay sao thầy ạ? Alors, il y a une question. Les nombres ou les chiffres thérapeutiques fonctionnent-ils quelle que soit la langue? Tại vì bạn này nghĩ tới cái thường mình có cái xu rồi mỗi lần mà người ta niệm mà bằng một thứ tiếng nào đó thì người ta nghĩ là giống như là trong như là nó là một cái âm thanh gì đó không có độ luôn luôn là đọc bằng một thứ tiếng nào đó thì nó mới có Dạ, thì thưa quý vị, là cái ngày hôm qua mình cũng cả đó nói đến là cái nguyên tắc của cái việc niệm số rồi. Tức là thật ra thì cái nguyên tắc căn bản của nó đầu tiên mình sử dụng là gì? Tức là tất cả mọi cái nguyên tắc nó đều quy về một mối, nhưng mà cái căn bản đầu tiên trước hết là mình đòi hỏi mình phải có sự nhiếp tâm, tức là nhất tâm. Pour répondre à cette question, tout principe revient à la même loi, je dirais. Mais la base de ce principe, c'est quand même dans la façon de psalmodier ces chiffres qui est important, c'est-à-dire la manière, la façon de psalmodier, c'est de se concentrer, mettre toute sa conscience dans la psalmodie. Và như cái ví dụ ngày hôm qua mình cũng có nói, tức là khi mà mình có mặt trọn vẹn, tức là mình chú tâm, thì không cần biết là ban ngày hay ban đêm, luôn luôn nó sẽ phát cái ánh sáng và cái tuệ giác để đem lại điều gì tốt đẹp nhất cho nó. Donc, nous avons vu hier que quel que soit le moment de la journée, dans la nuit ou en plein soleil, si nous manquons la présence, si nous faisons des choses sans conscience, nous ne bénéficions absolument rien. Và chúng ta thấy tất cả phương pháp niệm của tất cả các tôn giáo cũng đều ứng dụng trên cái nguyên tắc đó, cho dù niệm bất cứ một cái danh hiệu hay thậm chí chỉ có một chữ duy nhất mà thôi. Quelle que soit la langue, quel que soit le son, quelle que soit la religion, tout se base sur la concentration. Thành ra chúng ta thấy rằng cái nguyên tắc tại sao khi mà mình niệm chú, tức là những cái ngôn ngữ mà mình không hiểu, thì mình lại dễ nhiếp tâm hơn. Donc parfois il nous arrive de lire les mantras que nous ne comprenons pas en texte originel. On ne comprend pas le mantra, mais le fait de prononcer le mantra dans la
conscience et dans la présence, ça fonctionne toujours. C'est la base, puisque c'est la base. Lý do căn bản của cái việc mà khi mình niệm một cái câu chú hay là bất cứ một cái ngôn ngữ gì mà mình đạt được sự chú tâm, bởi vì mình không hiểu cái ngôn ngữ đó và mình không có một cái gì để so sánh và diễn dịch nó. Donc dans cet exemple, quand nous lisons ou quand nous prononçons un mantra, même si ce n'est pas une langue que nous comprenons, justement, parfois il ne faut pas comprendre, il ne faut pas chercher à traduire, puisque si on traduit, on va chercher à comparer. Et du coup, la concentration ne peut pas être parfaite. Thành ra chúng ta thấy lúc nào nó cũng mới tinh khôi hết, giống như một đứa trẻ và nó nhìn hết tất cả các pháp trong cuộc đời. Tất cả mọi cái mới tinh, không có một cái hồ sơ nào ở trong não bộ của nó để nó so sánh, nó đối chiếu. Thành ra cái tâm của nó không có lăng xăng, nó không có vọng động. Comme un enfant, l'esprit doit être neuf. L'esprit doit être neuf pour être zen. Si l'esprit se comporte comme un enfant, c'est-à-dire il est neuf devant quelque chose, il ne cherche pas à comprendre, il ne cherche pas à comparer, à diversifier, il n'est pas perturbé par tout cela. Donc la concentration peut être totale. Thành ra chúng ta thấy cái đó là cái nguyên nhân thứ nhất. Thật ra thì những cái đó là phần phụ, cái phần chính yếu nhất là mình chỉ tập trung, mình chú tâm vào thì nó sẽ có cái hiệu quả liền ngay lập tức. Donc quelle que soit la prononciation, le son que nous émettons ou la langue, le chiffre prononcé dans n'importe quelle langue, si nous avons la présence d'esprit, la conscience, la pleine conscience, le résultat est là. Và cũng từ cái nguyên tắc đó nó bắt đầu nó đi ra một cái hệ quả kế tiếp mà chúng ta cũng đã nói đến, tức là cái niềm tin. Cái niềm tin điển hình là trong đời sống hàng ngày thôi, tức là mình chưa nói tới cái đời sống tâm linh. Trong cái đời sống hàng ngày thì mình đã nói rất là rõ khi mà một người bệnh nhân mà người ta có cái niềm tin vào cái người thầy thuốc, phải không? Khi mà một người bệnh nhân có một cái niềm tin vào cái người thầy thuốc, đó mới ở tầng thứ 3 thôi. Nhưng mà không cần biết ông thầy thuốc nó cho cái gì, không cần biết ông thầy thuốc nó đúng hay sai, chỉ cho một cái viên thuốc bột hay được, mà chỉ chích một mũi nước cắt, thậm chí ông nói sai, phải không? Nhưng mà vì cái niềm tin thì ngay lập tức những cái chất liệu trong con người của mình, ở trong não bộ của mình, nó sẽ tạo ra để nó điều trị, nó làm để tốt đẹp cho chính bản thân mình. Đó, thành ra từ cái sự biết tâm đó, cái hệ quả thấp hơn của nó là cái niềm tin. Donc le premier principe de base que nous venons de voir, c'est bien la concentration, la présence d'esprit. Et le deuxième principe qui coule du premier, le deuxième qui est en second plan, c'est la foi, la dévotion, la confiance en quelque chose peut nous apporter aussi des résultats. Un exemple de la vie quotidienne, si nous avons confiance en notre thérapeute, déjà le résultat il est déjà là. Rien que la confiance au thérapeute. Puis, quel que soit le traitement qu'il nous donne, si en plus on fait confiance au traitement, on fait confiance à la personne, le thérapeute, mais aussi on fait confiance à son traitement, rien que pour cet esprit-là de confiance, de foi et de dévotion, de respect, déjà ça fonctionne, ça marche, on obtient déjà des résultats. Và chúng ta thấy hai cái nguyên tắc đó nó đều rất là phù hợp với
nguyên tắc căn bản mà chúng ta thường nói, tức là lực hấp dẫn của vũ trụ. Khi chúng ta tạo ra một cái sự nhiếp tâm, khi chúng ta tạo ra một cái năng lượng vững mạnh với cái niềm tin, với cái sự tích cực, thì ngay lập tức chúng ta sẽ chiêu cảm và hấp thụ được những cái từ trường, những cái năng lượng tích cực từ vũ trụ đến để hỗ trợ cho chúng ta. Donc à partir de ces deux principes, la concentration, la pleine conscience, plus la foi, la confiance, la dévotion envers la méthode, par exemple, ici c'est une méthode, ces deux principes vont s'ajouter et vont s'additionner à cette loi que nous venons de voir. C'est la loi que nous avons vue jusqu'à présent, c'est la loi d'attraction universelle, c'est-à-dire que puisque nous envoyons de l'énergie positive dans notre façon de prononcer ou de psalmodier ces chiffres, nous avons confiance, donc ce sont que des énergies positives qu'on envoie dans la méthode, dans le cosmos, dans l'univers. Donc par attraction, nous allons attirer vers nous le cosmos, l'univers, l'énergie environnementale va nous renvoyer tout ce qui est positif. Donc par attraction, nous envoyons ce qui est positif, nous allons recevoir ce qui est positif. Còn tất cả những cái phần khác chỉ là cái phần phụ mà thôi. Et après, bien sûr, le reste, les questions qu'on peut se poser, ce ne sont que, ce n'est que secondaire, ce n'est pas important. Lấy ví dụ như khi chúng ta niệm cái chữ Om, tức là một cái từ ngữ nào đó hay là một cái tổ hợp của những cái số hay cái chữ nào đó thì nó tạo nên một cái vibration, tức là cái sự rung động. Thì tất cả những cái vibration đó, cái mục đích nó cũng làm sao để nó ảnh hưởng đến cái sóng não của mình và nó chiêu cảm hết tất cả những cái từ trường, những cái năng lượng tích cực tốt đẹp ở bên ngoài vũ trụ đến để hỗ trợ cho mình. Mais quand nous faisons consciencieusement le Om, nous allons produire des vibrations qui vont atteindre notre cerveau central. Ce sont des vibrations, des sons qui vibrent, et nous allons faire vibrer aussi notre système nerveux central, mais aussi nous allons envoyer ces vibrations dans l'univers, et par conséquence, par attraction, nous allons aussi attirer des vibrations positives vers nous. Thành ra kết luận là chúng ta có thể niệm bằng bất cứ số nào cũng được, bằng tiếng Việt, bằng tiếng Anh, bằng tiếng Pháp, bằng tiếng gì cũng được, miễn là chúng ta nhất tâm và chúng ta có cái niềm tin vào tự thân mình để thực tập cho đạt được, niềm tin vào khả năng tự trị liệu hay là chuyển hóa của tự thân mình, và niềm tin sự hợp nhất giữa mình với vũ trụ. Donc ces chiffres thérapeutiques, nous pouvons le prononcer ou le psalmodier en silence dans n'importe quelle langue. L'essentiel, c'est d'avoir la conscience, la pleine conscience, l'esprit présent. Et nous allons, donc, tout ceci démontre que nous avons non seulement la foi, la confiance et envers l'énergie extérieure à nous, l'énergie universelle, mais c'est aussi la foi, l'engagement, le respect envers nous, puisque c'est notre travail qui est important, c'est nous-mêmes, nous avons besoin de mettre de l'énergie dans ce travail pour nous guérir. Rồi, cái câu hỏi thứ hai của ngày hôm qua còn lại, tức là có một người bạn đã bị ung thư ngực và hóa trị cách đây 16 năm. Bây giờ thì bị nghịch
tác nó sẽ di căn vào cột sống, làm cho cái sự di chuyển nó trở nên thấy đau và bị sụt cân rất là nhiều. Người bệnh nhân này bây giờ đã được khuyên là nên ngưng ăn thịt cá, đường, trứng, sữa và ăn cốc loại, tất cả những loại rau củ, trái cây. Như vậy đã đủ hay chưa? Có cần thêm cái gì nữa hay không? Une amie est atteinte du cancer des seins. Cette amie a été traitée il y avait 16 ans. Et là, ça récidive et la personne a des métastases au niveau des vertèbres. Du coup, bon, les vertèbres, la colonne vertébrale, c'est notre squelette, hein, c'est notre poteau. Et du coup, elle a du mal à se déplacer. Et les thérapeutes lui ont conseillé d'arrêter tout ce qui est viande d'origine, tout ce qui est d'origine animale, d'arrêter le lait, les œufs, et de consommer que les céréales et les légumes. Est-ce suffisant ou avez-vous d'autres conseils à lui donner? Thật ra thì để điều trị một cái bệnh nói chung, không riêng gì bệnh ung thư, không riêng gì bệnh ung thư, thì chúng ta biết rằng cái con người của chúng ta nó có bốn cái thân khác nhau, và cái này thì chiều nay mình cũng chưa có đi đến hết được, nhưng mà mình sẽ nói sơ qua thôi, mình sẽ đi sâu những cái ngày kế tiếp. Pour traiter toute pathologie en général, et pas que le cancer, il faut savoir que notre corps est composé de 4 corps différents que nous allons développer au fur et à mesure. Thì thứ nhất là trong vấn đề chăm sóc cái thân của mình để duy trì cái sự tồn tại của nó, thì đòi hỏi chúng ta phải đưa vào cái thực phẩm để nuôi dưỡng mình. Thì như vậy cái thực phẩm để nuôi dưỡng mình trong trường hợp bệnh nhân đã bị ung thư và di căn rồi, thì cách tốt nhất là chúng ta phải làm sao có đầy đủ những cái chất để giúp cho tế bào thường mà lại hạn chế sự phát triển của tế bào ung thư. Pour nourrir notre corps, évidemment nous avons besoin d'aliments, de nutriments en général, mais dans des cas de pathologie telles que le cancer, nous avons besoin d'aliments pour nourrir notre corps, pour nous nourrir, mais on a aussi besoin d'aliments qui nous nourrissent nous à nous, mais qui limitent la nutrition des cellules cancéreuses. Thì một trong những cái đó là cái chế độ ăn của chúng ta phải cân đối. Thứ nhất là chúng ta phải giảm thiểu tối đa cái lượng chất đạm, và đặc biệt là chúng ta phải tránh hoàn toàn tất cả những cái đạm động vật. Donc vous savez tous que les cellules cancéreuses sont pompeuses d'énergie, et particulièrement dans ces cas-là, il faut limiter ou carrément éviter tout aliment d'origine, surtout les protéines d'origine animale. Cái thứ hai nữa là chúng ta hạn chế cái chất béo, và đặc biệt là những chất béo bão hòa. Tức là những chất béo động vật hay là những cái trend đó.
Et aussi, il faut éviter tous les aliments, tous les lipides, surtout les lipides saturés. Thì như vậy để bù lại cho các chất đạm thì chúng ta có thể sử dụng các loại đậu, các cái loại đậu, và cũng tùy theo, tại vì hiện nay thì cũng đang có một số những vài cái tranh cãi đối với những cái bệnh ung thư mà thuộc về nội tiết tố, tức là ung thư vú, ung thư tử cung và ung thư tiền liệt tuyến. Thì cái tranh cãi giữa cái sản phẩm của đậu nành, cái sản phẩm của đậu nành, thực ra thì đây là một cái vấn đề về chính trị và kinh tế, thì đúng hơn là vấn đề về y khoa. Pour remplacer les aliments, les protéines d'origine animale, nous utilisons toutes les légumineuses, toutes les familles de légumineuses. Mais actuellement, il y a une polémique sur le soja, qui est donc une légumineuse. Je crois que, je ne sais pas si tout le monde est au courant de cette polémique. Je pense qu'il disait qu'il ne faut pas en consommer beaucoup parce qu'il y a sûrement des effets secondaires, surtout au niveau hormonal, sur les pathologies d'origine hormonale telles que cancer des seins, cancer de l'utérus, cancer de la prostate. Mais en fait, ce sont des polémiques qui sont d'origine, qui sont provoquées plutôt pour des raisons économiques et politiques. Đây là một vấn đề khá lớn mà chúng ta không có thời gian để đi vào ngay bây giờ, nhưng tốt nhất là bởi vì chúng ta biết rằng nó chưa có ngã ngũ, tức là nó vẫn còn đang trong cái sự tranh cãi giữa hai phía. Do vậy tâm thức của chúng ta cũng sẽ bị ảnh hưởng và dao động khi chúng ta sử dụng sản phẩm đó cho những trường hợp ung thư mà liên quan đến nội tiết tố, tức là ung thư vú, ung thư tử cung và ung thư tiền liệt tuyến. Thì chúng ta nên thay cái đậu nành bằng những cái loại đậu khác, tức là chẳng hạn như đậu đỏ, đậu đen, đậu lento, vân vân. C'est un gros volume sur ces polémiques, puisque actuellement ce n'est pas très clair. Les partis pour et contre sont toujours en train de discuter, de se disputer. Donc ça nous entraîne énormément de perturbations. On ne peut pas développer ici parce que c'est vrai que c'est un très très gros volume. Mais si nous sommes perturbés par cette polémique, nous pouvons limiter ou ne pas utiliser la graine de soja pour faire le soja, la graine blanche, le soja rond et blanche. Là. Et on peut utiliser, il existe d'autres familles de légumineuses, telles que le soja noir. On appelle le soja noir, mais en fait c'est le haricot noir. On confond le soja et le haricot. En fait, c'est le haricot noir, le haricot rouge et d'autres haricots, d'autres familles de haricots. Des lentilles. Còn về chất béo thì chúng ta nên tránh hết tất cả những cái chất béo của động vật, là mỡ động vật hay là margarine. Chúng ta nên sử dụng các loại chất béo của thực vật, chẳng hạn như dầu dừa, dầu ô liu, dầu mè, dầu của trái bơ, hay là dầu của cái hạt lanh, hạt linh, tức là flaxseed đó. Thì đó là những cái loại dầu mà nó rất là tốt cho chúng ta. Pour limiter les lipides d'origine animale, nous avons toute une panoplie. Il vaut mieux, bien sûr, éviter ou limiter ou carrément éviter les lipides d'origine animale, tels que le beurre, la margarine, la graisse animale. Et pour remplacer ces produits, nous avons toute une panoplie d'huiles végétales. L'huile de coco, l'huile d'olive, l'huile de sésame, l'huile qui provient des avocats.
On peut prendre l'huile, mais on peut prendre aussi les avocats et l'huile de lin. Và cái nguồn nguyên liệu chủ yếu để cung cấp cho cơ thể chúng ta, tức là tất cả những loại cốc của lọ mà những loại cốc loại này á, nó phải còn nguyên, còn complete, tức là nó còn nguyên vẹn. Et toujours pour compenser donc les protéines, les animaux protéinés, on peut utiliser bien sûr toutes les céréales et surtout les céréales complets. Và thật ra tất cả những cái chất dinh dưỡng này nó chỉ làm cái nhiệm vụ để duy trì một cái thể lực cân đối vừa phải, để cho những cái tế bào bình thường của chúng ta có thể tồn tại, phát triển và chống lại cái sự phát triển của tế bào ung thư. Chứ còn những cái chất liệu này nó không có cái vai trò trực tiếp và chủ yếu trong vấn đề phòng và chống sự phát sinh của những chất liệu gây ung thư hay là sự phát triển của các tế bào hay là các cái khối u. Ces aliments que nous venons d'énumérer ont pour but de nous nourrir, de nous fournir l'énergie nécessaire pour notre équilibre. En aucun cas ces aliments ne peuvent traiter, c'est-à-dire arriver à limiter la multiplication des cellules cancéreuses, ni ne peuvent prévenir ou contenir les substances toxiques que dégagent les cellules malades. Những chất liệu mà dùng để ngăn chặn sự phát triển của những cái tác nhân mà có thể kích thích những tế bào thành ung thư, hay là ngăn chặn sự phát triển của những cái khối u nhỏ, tức là những cái tế bào bất thường rành ra những cái khối u lớn là ung thư, chủ yếu tập trung ở cái nhóm nguồn gốc, tức là nhóm chính giữa này, tức là rau củ quả. Les aliments qui sont capables de contenir ou de traiter ces cellules cancéreuses qui s'agglutinent en masse, en tumeur, proviennent des végétaux. Thì thật ra trong rau củ quả này á, cái trước hết nó cung cấp cho chúng ta là một cái năng lượng sống, tức là cái tiếng Anh nó là fresh energy. Chính cái năng lượng sống đó chúng ta mới có thể làm cho nó revitalize, tức là làm sống, làm mới lại hết tất cả những cái tế bào mà nó đã bị tổn thương, nó bị già. Donc les aliments d'origine végétale qui comprennent bien sûr les végétaux et les tubercules, c'est cette catégorie, cette famille d'aliments nous fournit une énergie qui est vivante, une énergie biodynamique, je dirais, qui permet de contrer, qui permet de contenir, de traiter les cellules qui se multiplient de façon anarchique. Tại vì hầu hết tất cả ba cái nguồn năng lượng này, chất bột, chất đạm và chất béo, khi chúng ta sử dụng là nó đã được qua quá trình chế biến rất là nhiều giai đoạn rồi, thành nó mất đi cái năng lượng fresh, cái năng lượng sống đó. Alors que les autres catégories d'aliments, les protéines, même si ces protéines, n'en parlons pas des protéines animales, mais je veux dire des protéines végétales, des féculents et des lipides, ces aliments, pour arriver jusqu'à nous, ont été déjà transformés, ont subi des transformations pour devenir un aliment pour être conservé. Donc il possède de peu ou il ne possède pas beaucoup d'énergie vivante, d'énergie
biodynamiques comme les végétaux et les tubercules. Và bên cạnh cái năng lượng sống đó thì rau củ quả này nó còn cung cấp cho mình vitamin, các loại muối khoáng, các loại vi lượng, khoáng vi lượng, và một cái rất là quan trọng tức là những cái hợp chất tự nhiên. Chính những hợp chất tự nhiên này đã tạo nên cái màu sắc, cái hương vị và tạo nên cái chất liệu để phòng vệ các tác nhân tiêu cực tấn công vào rau củ quả. Les végétaux et les tubercules non seulement possèdent les vitamines, les éléments minéraux, les substances qui permettent à eux-mêmes de se défendre dans la nature. Ils possèdent puisque eux aussi ils doivent se défendre contre les maladies, les pathologies dans la nature. Donc eux-mêmes, ils vont fabriquer, ils vont produire des substances nécessaires à la lutte contre les pathologies. Mais aussi, ils renferment une richesse au niveau couleur, au niveau saveur, au niveau consistance, toute une gamme de produits, de substances très riches permettant de prévenir et de guérir ce que les cellules néfastes se développent en nous. Thì chúng ta thấy hầu hết là lấy ví dụ như cái quả dâu tây, tại sao nó có cái màu sắc tươi như vậy, nó có cái mùi thơm như vậy, thì nó phải có cái khả năng tạo ra một cái chất gì đó để phòng chống lại sự thu hút của những côn trùng hay là những cái tác nhân ánh sáng, oxy vân vân tấn công nó, làm tổn hại nó. Prenons l'exemple de la fraise. La fraise, elle a une couleur, une très très jolie couleur, et elle dégage un parfum subtil. Donc tout ceci sûrement vont attirer tous les insectes, tous les vers, vont attirer même l'oxydation naturelle de la lumière, du soleil. Enfin, ce beau fruit va attirer toutes sortes de pathologies, je dirais. Et pourquoi elle arrive à s'en sortir, c'est-à-dire à se protéger elle-même. Donc elle devrait pouvoir fabriquer des éléments, des substances qui la protègent contre toutes ces attaques extérieures. S'il vous plaît, c'est ce qu'on appelle les antioxydants. Voilà, les antioxydants. Donc elle nous dit que tous ces produits que la fraise fabrique sont des antioxydants. En vietnamien, c'est chống lão hóa, chống gốc tự do, chống gốc tự do, gốc tiếng Việt, chống lão hóa, chống gốc tự do. Les antioxydants permettent de lutter contre les radicaux libres. Đây là một cái ví dụ khác, tức là chúng ta thấy tại sao ở trong cái trái măng cụt hay là trong cái trái lựu nó phải có một cái chất liệu gì đó rất là quý hiếm và đặc biệt, thành ra cái vỏ của nó phải không những dày mà nó còn có một cái mùi nồng, nó có cái vị chát. Thì tất cả những cái hoạt chất tự nhiên đó nó không những giúp bảo vệ cái cây trái đó, và khi chúng ta biết sử dụng thì nó sẽ giúp để bảo vệ cái con người của mình. Un autre exemple, la grenadine ou le mangustan. Si nous observons la grenadine ou le
de mangoustan, nous allons voir que leur peau, ils ont une peau très épaisse qui protège physiquement le fruit, mais non seulement elle est épaisse, mais elle a une saveur très spécifique, une saveur spécifique, une couleur spécifique, une odeur spécifique. Donc ces fruits ou ces légumes qui ont ces spécificités sont fabriqués pour protéger la plante et le fruit et l'espèce elle-même. Mais si nous savons exploiter tout ce côté, tous ces de défense de la nature, si nous savons utiliser leur défense pour l'appliquer à nous, nous pouvons bénéficier de toutes ces propriétés anti-radicaux antioxydants, protectrices, préventives contre les pathologies. Thành ra cái chế độ dinh dưỡng để mà điều trị bệnh ung thư nó rất là quan trọng, và đó là chúng ta mới đã sử dụng ở cái tầng thứ nhất mà thôi. Chúng ta phải làm sao sử dụng được cái tầng thứ hai và thứ ba của cái thực phẩm đó. Và muốn có được cái tầng thứ hai thì chúng ta phải làm sao sử dụng nó một cách rất là tươi. Tức là chúng ta hoặc là sử dụng sống, hoặc là chế biến nhanh, chế biến đơn giản để chúng ta có thể hấp thụ được cái màu, cái mùi, cái vị của nó. Nous venons de parler, pour le traitement du cancer, nous venons de parler que seulement de l'alimentation qui se trouve au premier étage, c'est-à-dire l'aliment au sens strict du terme, c'est-à-dire les bouchées que nous prenons pendant nos repas. Mais le plus important, c'est d'observer le deuxième étage, c'est-à-dire utiliser les aliments que procurent nos organes sensoriels, et pour utiliser nos organes sensoriels pour capter la quintessence des aliments, nous devons être très rapides, c'est ça, pour capter rapidement, très frais, mais qui viennent d'être transformés, c'est-à-dire utiliser les aliments de façon très frais et capter rapidement tout ce côté très, très sensible, puisque la couleur ne se garde pas, la saveur non plus, le parfum et l'odeur encore moins. Ce sont des éléments très volatiles et qui doivent être préparés et ingérés très rapidement. Và cũng trong cái phần nuôi dưỡng xuất thực này nó có một cái điều rất là quan trọng là chúng ta cũng có nói sáng nay, tức là chúng ta phải làm sao tiếp xúc được với cái fresh air, tức là cái nguồn không khí trong lành và rộng thoáng, và cái môi trường tự nhiên, môi trường biển, môi trường núi và những cái môi trường rất là thích hợp để cho chúng ta tiếp nhận những cái năng lượng sung mãn này. On ne peut pas donc séparer les aliments que nous fournissent nos organes sensoriels avec la nature. Il faut que la nature soit avec nous, ou nous avec la nature, c'est-à-dire aller au maximum à l'extérieur dans la nature, profiter de l'air, soit de la montagne, soit de l'océan, de la mer, pour aider tous nos organes sensoriels à se développer. Sinon, ils sont limités dans une ambiance, dans une atmosphère confinée. Và kế tiếp là chúng ta phải tập làm sao để duy trì, nuôi dưỡng được cái tình trạng tinh thần tích cực,
tức là giảm bớt, trước hết là chúng ta giảm bớt cái căng thẳng, cái stress. Kế đến nữa là chúng ta làm sao duy trì được những cái tư tưởng, những cái tâm hành tích cực, càng nhiều càng tốt bấy nhiêu. Et puis nourrir aussi par le troisième étage, c'est-à-dire l'énergie psychologique, l'énergie plus éthérée, plus émotionnelle, plus subtile, mais subtile dans le sens où on ne le ressent pas, mais avoir un esprit positif, dégager tout ce qui est négatif, essayer d'être toujours, d'être quand même dans une ambiance de sérénité, de calme, de paix, mais aussi de joie, et je dirais aussi, pourquoi pas, d'amour, parce que tout ce qui est négatif vont détruire tout ce que nous venons d'expliquer pour les étages en dessous. Nous avons besoin de cette énergie positive pour aider, pour accélérer les aliments solides, les aliments captés par les organes sensoriels. Và cuối cùng là chúng ta đi lên cái tầng thứ tư là thức thực. Thì trong cái tầng thứ tư này tức là chúng ta nuôi dưỡng cái đời sống tâm linh. Thực ra đời sống tâm linh đây nó trở về để làm gì? Để chúng ta trở về nhận chân, hay là trở về sống được với thực chất của các pháp mà chúng ta đã học rồi. Tức là trong thực chất của các pháp, quy luật gì là căn bản nhất? Quy luật hấp dẫn hay là sự biến đổi, sự vô thường, đó là cái điều tất yếu trong vũ trụ. Và khi chúng ta trở về nhìn nhận được như vậy thì chúng ta biết rằng mình đến, mình đi, nó chỉ là một cái sự thay áo, đổi hình, đổi dạng, chứ mình không thực sự chết, không thực sự mất. Cũng như cái bệnh của mình, nó đến, nó sẽ đi. Nó đi bằng cách nào, nó chuyển hóa bằng cách nào, đó là tùy theo cái tâm thức của mình, tùy theo cái mình ứng dụng, mình học được cái gì từ cái sự kiện đó. Nous allons maintenant atteindre le quatrième étage, c'est-à-dire nourrir, développer notre corps spirituel, notre vie spirituelle, pour comprendre les lois universelles, pour accepter les réalités, les lois que nous venons de voir ces derniers temps sur l'impermanence des choses, sur le côté changeant de tout phénomène qui vient à nous. Donc nous venons, si on le prend tel quel, nous venons sur cette terre et nous allons partir de cette terre. Nous avons une maladie, une pathologie, et cette pathologie va aussi partir. Tout dépend en fait de notre conscience dans le cheminement, dans la recherche du traitement en fait, puisque même si si nous considérons le cycle de la vie, naissance puis mort, en fait naissance et mort ne sont rien d'autre qu'un changement d'état, un changement de forme, un changement d'énergie, un changement comme a dicté la loi universelle. C'est-à-dire tout est sans cesse changement. Donc on va passer d'un état à un autre, d'une forme à une autre, d'une pathologie à une autre. Tout dépend de notre capacité, de notre conscience à comprendre et à accepter les phénomènes. Và cũng trong cái ý nghĩa của cái tâm linh này thì chúng ta trở về nhận chân sự thật.
thì chúng ta phải biết nhìn sâu hơn. Ở trong tiếng Anh nó có một cái câu tức là healing but not curing, tức là có thể chữa trị được, có thể chữa trị được chứ không thể chữa hết bệnh được. Tức là gì? Tức là có thể về cái thân bệnh của chúng ta không có trị dứt được, nhưng mà làm sao chúng ta phải chuyển hóa và trị được cái tâm bệnh của mình. Donc ce corps spirituel, cette énergie spirituelle nous aide à comprendre, à accepter les réalités, à accepter qu'on peut guérir une pathologie, mais on ne peut une pathologie physique, physiologique, mais on ne peut pas guérir une pathologie psychologique. Qu'est-ce que je pourrais ajouter encore pour vous avez autre chose à ajouter? Xin thầy nói tiếp thêm về mình có thể chữa được cái thân bệnh nhưng mà mình không có chữa được cái tâm bệnh, và sau đó chữa được, không chữa được thân bệnh nhưng mà mình phải chữa được cái tâm bệnh của mình. Nous, on ne peut pas, si on n'arrive pas à guérir le corps physique, on peut transformer, métamorphoser les corps plus subtils à partir du troisième et du quatrième étage. C'est-à-dire qu'on peut, avec notre conscience, on peut transformer notre corps subtil, plus subtil. Bởi vì sao? Bởi vì cuối cùng rồi cái thân vật lý của mình một ngày nào đó nó cũng sẽ tan rã và nó phải trả. Nhưng mà còn cái thân tâm linh của mình hay là cái phần năng lượng là cái sẽ tiếp tục đi để nó chuyển thành một cái trạng thái mới. Thành ra nếu như mình không chuyển được cái thân vật lý thì do dù mình có chuyển được, cuối cùng nó cũng phải trả, nó cũng phải hủy. Còn cái thân tâm linh của mình, cái năng lượng mà nếu mình không chuyển thì nó sẽ mang cái đó, nó đi vào cái cuộc đời mới, thì như vậy nó sẽ là tiếp tục tái diễn trở lại. Donc même si nous arrivons à traiter le corps physique, supposons que nous arrivions à traiter notre corps physique, les pathologies, tôt ou tard, ce corps va se détruire, puisque tout est changement. Il y a la naissance, il y a la jeunesse, la vieillesse et la mort, même si ce n'est pas pathologique. Donc ce corps physique, on ne peut pas l'empêcher de se détruire un jour. Par contre, pour le corps psychologique, on peut le transformer, puisque c'est subtil, c'est énergétique. Donc on peut transformer ce corps énergétique qui, lui, va perdurer, puisque c'est que de l'énergie. Và cũng trong cái ý nghĩa của cái chuyển hóa cái năng lượng tâm linh đó, thì chúng ta phải hiểu được một cái nghĩa sâu hơn. Tức là chúng ta lấy một cái ví dụ là tại sao ngày nay cái tình trạng bệnh ung thư ruột già, ung thư trực tràng càng ngày nó càng gia tăng. C'est le trou noir. Xin thầy nhắc lại. Tức là mình nói khi mình chuyển hóa cái phần thân tâm linh đó, mình phải hiểu sâu hơn, ứng dụng nó một cách rộng rãi hơn, chứ không phải là chỉ nằm trên cái phần thân vật lý hay là nằm ngay trong cái thân của mình không thôi. Donc si nous essayons de transformer notre corps psychologique, c'est pour l'appliquer de façon plus large, plus ouverte, plus subtile, et non pas pour juste soigner ou guérir ce corps physique qui tôt ou tard va se détruire. On va essayer de voir si on transforme notre corps psychologique, qu'est-ce qu'on peut transformer ensuite.
Một cái ví dụ thứ nhất là tại sao ngày nay cái tình trạng ung thư ruột già, ung thư trực tràng càng ngày nó càng gia tăng. Nous pouvons nous poser la question pourquoi il y a autant de cancer du côlon. Thì chúng ta biết rằng cái chức năng của ruột già, của trực tràng tức là gì? Tức là đào thải tất cả những cái chất độc hại, những chất cặn bã ra ngoài. Tức là nói một cách nôm na, tức là xả ra, phải không? Xả ra, bỏ ra. La fonction du gros intestin est l'évacuation et le mouvement vers l'extérieur, de relâcher, d'excréter, d'évacuer. Nhưng mà rõ ràng cái xu hướng ngày nay chúng ta càng ngày chúng ta càng tiêu thụ nhiều, tức là chúng ta đưa vào nhiều. Đó là trong con người của mình, trong gia đình của mình, trong xã hội cũng vậy, tức là càng ngày cái xu hướng tiêu thụ tích lũy, phải không? Tích lũy của mình càng ngày nó càng gia tăng. Về cái tâm của mình càng ngày nó càng cố chấp, nó càng dính mắc nhiều hơn. Quý vị thấy không? Tức là từ cái phần nuôi dưỡng mình cũng vậy, từ cái vấn đề sử dụng phương tiện cũng vậy, là cho tới cái tâm thức